Ban chấp hành Hội Cựu chiến binh thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai vừa tổ chức lễ bàn giao sửa chữa nhà tình thương cho hội viên cựu chiến binh Dương Văn Hoàng, thường trú tại khu phố 2, phường Phú Bình. Đây là công trình chào mừng Đại hội thi đua cựu chiến binh gương mẫu các cấp giai đoạn 2019-2024. Công trình sửa chữa nhà có diện tích 32 m², gồm tô tường, lát gạch nền, la phong, sơn nước. Tổng kinh phí sửa chữa 40 triệu đồng từ nguồn quỹ Nghĩa tình đồng đội của Hội Cựu chiến binh thành phố hỗ trợ. Ngoài ra, lãnh đạo Ban dân vận Thành ủy vận động Mạnh thường quân hỗ trợ 5 triệu đồng cho gia đình ông.